Xin chào tất cả mọi người. Ở tập này thì Tibolo muốn giới thiệu đến mọi người khu tiểu Hồng Kông, khu mà tập trung rất là nhiều triệu phú và tỷ phú của Hồng Kông, và cũng là nơi ở của rất là nhiều diễn viên nổi tiếng, ví dụ như là diễn viên Thành Long, diễn viên Tứ Đại Thiên Vương một thời mà chúng ta đã xem qua màn ảnh nhỏ. Ngoài ra khu này còn có một cái điểm du lịch rất là nổi tiếng, đó là nhà hàng nổi Jumbo nằm tại cảng Aberdeen này. Tiếp đến thì Tibolo muốn giới thiệu đến mọi người khu Marina của Hồng Kông, phải nói là tuyệt đẹp và gọi là khu giàu có và triệu đô của Hồng Kông. Và bây giờ mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi hành trình khám phá Hồng Kông. Let's go! Hello tất cả mọi người, và bây giờ thì Tibolo đang có mặt tại tiểu Hồng Kông. Để đi đến đây thì chúng ta đi rất là nhiều phương tiện, có thể là đi MRT hoặc là chúng ta đi tất cả các chuyến xe bus đều đi đến cái cảng Aberdeen này. Và đây là cảng Aberdeen, và bây giờ Tibolo đang di chuyển trên con tàu của mình để đi vào cái khu vực gọi là cái điểm du lịch nhà hàng nước nổi Jumbo. Đi trên cái bến cảng này để đi đến nhà hàng nước nổi Jumbo thì chúng ta cũng sẽ có nhiều cách đi, đặc biệt là chúng ta sẽ đi tại cái bến phà Aberdeen này. Và ngoài phà ra thì chúng ta cũng có thể đi những cái con tàu như mọi người đang thấy. Tất nhiên là tàu ở đây là tàu của tư nhân rất là nhiều, nhưng mà vẫn có những con tàu cho thuê. Và chúng ta sẽ chọn một cái phương pháp tối ưu là chúng ta sẽ đi trên cái cảng Aberdeen này để đi con tàu đi qua đến Marina của Hồng Kông. Thì cái giá của nó tùy cái lượng nhóm mọi người là ít hay nhiều thì chúng ta sẽ có cái giá tầm 300 tới 500 đô trên một người, và đi di chuyển tầm khoảng 30 phút thôi. Mọi người thử đoán thử là Tibolo đang đi phà hay là đi tàu, thì mọi người để ý chút xíu thì sẽ phát hiện ra thôi. Ở đây thì Tibolo muốn giữ bí mật nhé. Tiếng Quảng Đông thì Aberdeen có nghĩa là tên bản địa của Hồng Kông sai, có nghĩa là tiểu Hồng Kông, vì là con trai của Hồng Kông hay còn gọi là tiểu Hồng Kông. Thì người ta tin rằng là Aberdeen là một nơi tên của Hồng Kông, được phiên âm chính xác là Hong Kong, bắt nguồn từ Hong Kong Chun. Aberdeen giống như là một cái bến cảng thơm, là nơi để mà đã từng sử dụng để xuất khẩu sang các thành phố khác của Trung Quốc. Đây trước mặt chúng ta bây giờ là nhà hàng nước nổi Jumbo, một nơi rất là nổi tiếng và đã từng đón hơn 36 triệu du khách, được mở trong những năm đầu tiên được mở cửa tại Hồng Kông. Và mọi người cùng Tibolo xem cái nhà hàng nước nổi này có cái gì rất là đặc biệt tại đây, mà nó là một điểm du lịch nổi tiếng tại Hồng Kông và tiểu Hồng Kông. Nhà hàng nước nổi Jumbo này được thành lập vào tháng 10 năm 1976. Sau 4 năm và hơn 30 triệu đô la Hồng Kông đã được sử dụng để thiết kế và xây dựng nó. Ban đầu nó được trang trí theo phong cách của một cung điện hoàng gia Trung Quốc cổ đại. Phần lớn các cải tạo kiểu hoàng cung cổ xưa của Trung Quốc đều đã được giữ lại. Và vương quốc Jumbo thu nhỏ này đã trải qua một cuộc đổi mới giá trị hàng triệu đô la vào năm 2003. Nhà hàng nổi Jumbo là một điểm du lịch nổi tiếng, được thiết kế giống như một cung điện nổi của Trung Quốc, và nó đã thu hút rất nhiều khách du lịch kể từ năm 1976. Ở đây có hai cái món ăn khá nổi tiếng, đó là món chả cá kiểu chu choi. Thực ra mình chưa hiểu chu choi là như thế nào và mình sẽ tìm kiếm ở trên mạng thêm. Và ngoài ra thì nó còn là một cái văn hóa mì tôm Aberdeen nổi tiếng, rất là nổi tiếng. Thực ra thì trong cái gói thuê tàu của Tibolo thì sẽ không có được thưởng thức cái bữa tiệc ở trên cái nhà hàng này.
Bởi vì cái gói thuê tàu của Tibolo là sẽ di chuyển tham quan tại cảng Aberdeen này, tham quan nhà hàng nước nổi Jumbo này và sau đó sẽ đi đến vịnh Marina của Hồng Kông. Mặc dù vậy nhưng mà cũng nén lại để quay xung quanh, tham quan nhà hàng cũng như là chụp choẹt một vài tấm ảnh kỷ niệm tại nhà hàng Jumbo nước nổi này. Rồi sau đó đoàn của Tibolo sẽ tiếp tục đi tiếp bằng cái con tàu để đi đến Marina Hồng Kông. Quang cảnh xung quanh đây thì mọi người cũng đã thấy rồi, du thuyền cũng rất là nhiều. Theo tiếng Việt gọi là du thuyền nhưng mà thực ra thì ở tất cả các nơi thì cũng gọi là tàu thôi. Thì Tibolo gọi là tàu cho nó nhẹ nhàng hơn, nó đỡ gọi là quá sang chảnh đi. Và bây giờ thì mọi người cùng tham quan cái nhà hàng Jumbo này qua những cái thước phim đẹp. Sau đó sẽ cùng Tibolo đi đến vịnh Marina của Hồng Kông nha. Xung quanh đây vào những dịp lễ hội và Tết thì thường xuyên tổ chức các cái cuộc đua thuyền rồng, phải nói là trông rất là lung linh và đẹp. Aberdeen, bến cảng này là một phần hồn lịch sử của phim Hollywood. Nơi đây vào năm 1973 đã từng có những bộ phim võ thuật Enter the Dragon của Hollywood với sự tham gia của Bruce Lee và đã sử dụng cảng Aberdeen này để làm địa điểm quay cho các cảnh và các nhân vật chính tập trung trên rác của hang cho chuyến đi biển đến đảo của anh ta. Đến năm 1991, bộ phim hành động Double Impact của Mỹ với sự tham gia của Ring Cody Ray Damon bao gồm một cảnh trốn thoát được quay trên các tàu cá ở cảng Aberdeen này, trong đó có Van Damme bơi đến một con tàu cá khác ở cảng Aberdeen và cuối cùng trốn thoát. Năm 1996, bộ phim hài Hồng Kông Lord of Cookery đóng vai chính Steven Chu là cựu thần nấu ăn cạnh tranh với Vincent Cook và thần nấu ăn mới trên nhà hàng nổi tại đây. Chính vì thế mà cái nhà hàng nổi Jumbo nằm trên cảng Aberdeen này rất là nổi tiếng trên toàn Hồng Kông cũng như là du lịch thế giới. Bây giờ thì Tibolo xin mời mọi người tham quan nhà hàng nước nổi Jumbo tại cảng Aberdeen này, để sau đó chúng ta sẽ cùng đi đến vịnh Marina Hồng Kông. Xin chào tất cả mọi người. Ở tập này thì Tibolo muốn giới thiệu đến mọi người khu tiểu Hồng Kông, khu mà tập trung rất là nhiều triệu phú và tỷ phú của Hồng Kông, và cũng là nơi ở của rất là nhiều diễn viên nổi tiếng, ví dụ như là diễn viên Thành Long, diễn viên Tứ Đại Thiên Vương một thời mà chúng ta đã xem qua màn ảnh nhỏ. Ngoài ra khu này còn có một cái điểm du lịch rất là nổi tiếng, đó là nhà hàng nổi Jumbo nằm tại cảng Aberdeen này. Tiếp đến thì Tibolo muốn giới thiệu đến mọi người khu Marina của Hồng Kông, phải nói là tuyệt đẹp và gọi là khu giàu có và triệu đô của Hồng Kông. Và bây giờ mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi hành trình khám phá Hồng Kông. Let's go! Đây chính là phần hay nhất và đẹp nhất của video này. Và đây chính là Hồng Kông Gold Coast, là khu du lịch lớn nhất ở Tom Moon. Các cơ sở của nó bao gồm Hồng Kông Gold Coast Hotel, trung tâm hội nghị cũng như là câu lạc bộ bến du thuyền. Tại vì đã nói Marina ở Hồng Kông thì phải nói là du thuyền rồi. Và đây là bãi biển vàng và là quảng trường cá heo Gold Coast. Bãi biển nơi đây là bãi biển công cộng lớn nhất ở Tom Moon
và là bãi biển nhân tạo đầu tiên ở Hồng Kông. Cây nhiệt đới, cây dừa và hoa của nhiều loại khác được trồng ở hai bên của một lối đi dạo dài khoảng 480 mét chạy song song với nó. Để đi đến Hồng Kông Gold Coast hay là Vịnh Marina của Hồng Kông thì chúng ta sẽ đi đến bằng trạm MRT số 51 tại ga Lu Hong, tuyến đường phía Tây, hoặc là K53 tại ga Chu Mun. Ngoài ra thì chúng ta cũng có thể đi taxi hoặc là xe con từ giữa cái đoạn đường Trọt Đăng và Yonglong. Đến đây thì có lẽ là Tibolo sẽ không cần phải nói nhiều nữa, mà mình có thể xem qua thước phim Livecam để mô tả một Hồng Kông phồn vinh như thế nào tại Vịnh Marina. Tại vịnh này thì thường xuyên có tổ chức hội club đua thuyền, và tất nhiên là dành cho những tay triệu phú và những doanh nhân trên toàn thế giới. Khi đến đây thì có thể đăng ký tham gia để có những cái giải đua thuyền, và mình có thể xem ở vào cuối video. Có yêu thích những cái clip mà Tibolo đã làm thì nhớ nhấn like, subscribe và nhấn chuông theo dõi để tạo động lực cho Tibolo ra thêm nhiều clip ở nhiều quốc gia cũng như là nhiều cái thông tin bổ ích hơn. Rất cảm ơn mọi người đã xem, và nhớ một lần nữa like và subscribe cho Tibolo nhé.